Đoạn clip này từng gây tranh cãi dữ dội trên mạng xã hội Mỹ khi chỉ sau vài giờ đăng tải, hàng nghìn người đã báo cáo rằng nội dung quá rợn người. Thế nhưng, thay vì bị gỡ bỏ, nó lại lan truyền mạnh mẽ trên TikTok, YouTube và Reddit, trở thành một trong những video tâm linh được bàn luận nhiều nhất thời điểm đó. Theo lời người đăng, một bà mẹ trẻ sống ở ngoại ô bang Oregon, Mỹ, đoạn video được ghi lại lúc 1 giờ sáng khi cả gia đình đã ngủ, chỉ còn camera an ninh trong phòng con trai 3 tuổi hoạt động. Ban đầu, mọi thứ trông bình thường, ánh sáng ấm, tiếng máy tạo ẩm kêu đều, cậu bé nằm ngoan trong cũi, ôm chặt con gấu bông. Nhưng chỉ vài phút sau, điều lạ bắt đầu xảy ra. Đèn ngủ nhấp nháy, rèm cửa khẽ lay dù đóng kín. Đứa bé ngồi bật dậy, nhìn chân chân vào góc phòng nơi chẳng có ai. Và rồi, cơ thể cậu bé từ từ được nhấc bổng lên khỏi nệm, đứng thẳng trên thành cũi, hai tay giơ ra như đang chờ được bế. Không giây không bóng người, không hiệu ứng, bé lơ lửng vài giây, rồi được đặt nhẹ xuống sàn hoàn toàn êm ái. Không tiếng động, chỉ có ánh đèn chập chờn như đang đáp lại điều gì vô hình. Người mẹ kể, khi xem lại đoạn ghi hình, cô sững sờ đến lặng người, bởi trong khoảnh khắc ấy, có một mùi hương quen thuộc lan tỏa trong phòng, mùi nước hoa cạo râu mà cha cô, tức ông nội đứa bé, từng dùng. Nếu bạn đủ can đảm để xem toàn bộ đoạn video gốc nơi chi tiết cuối cùng khiến cả cộng đồng tranh cãi, đến tận hôm nay, hãy nhấn đăng ký kênh ngay bây giờ, vì phần tiếp theo sẽ cho thấy điều xuất hiện trong video không ai ngờ tới. Ngôi nhà trong video nằm ở ngoại ô, thành phố Eugene, bang Oregon, Mỹ. Đó là một ngôi nhà gỗ 2 tầng sơn trắng, bao quanh bởi rừng thông thưa và con đường đất nhỏ dẫn ra hồ. Khu này vốn yên tĩnh, chỉ có vài gia đình sinh sống, hầu hết đều quen mặt nhau. Cậu bé trong clip tên là Li mới tròn 3 tuổi. Bố mẹ lắp camera vì dạo gần đây Li thường thức giấc giữa đêm, nói rằng ông đang gọi con chơi. Điều khiến họ giật mình là ông nội của Li đã mất đúng 1 năm trước trong một vụ tai nạn xe. Khi còn sống, ông rất thương cháu, ngày nào cũng du Li ngủ, bế đi dạo quanh vườn, và trước khi mất, câu cuối cùng ông nói là ông sẽ luôn ở bên con. Đêm xảy ra sự việc, ngày dương lịch là 15 tháng 8, trùng đúng ngày giỗ đầu của ông. Cả nhà đều biết, nhưng không ai nhắc đến vì không muốn gợi buồn. Chỉ có Li vẫn giữ thói quen nói chuyện một mình mỗi tối, đôi khi còn giơ tay lên như chạm vào ai đó. Camera ghi lại toàn bộ sự kiện từ 1 giờ 7 phút 23 giây đến 1 giờ 8 phút 41 giây. Khi tua chậm, có thể thấy rõ ở giây thứ 1 giờ 8 phút 9 giây, một bóng sáng mờ xuất hiện gần đầu giường, hình dáng cao, khẽ cúi xuống, đúng vị trí Li đang nằm. Ánh sáng đó không chiếu lên tường, cũng không phản xạ từ bất kỳ nguồn nào khác. Chi tiết đáng xem nhất là cậu bé đang ngủ rồi đột nhiên bị đánh thức, kêu khóc dữ dội, từ từ trèo lên chiếc cũi che chắn giường. Điều bất ngờ là cậu bé đứng rất vững, như thể có ai đó đang giữ thăng bằng bên cạnh. Hai tay cậu bé dang rộng, như thể đang tương tác với ai đó trước mặt đòi bế. Điều kỳ lạ thay khi camera lúc đó lại không phát hiện ra bóng hình nào trong phòng, chỉ mình cậu bé. Điều đáng chú ý nữa là trước khi đi ngủ, bố mẹ cậu bé đã đóng kín cửa, nhưng camera cho thấy cánh cửa đã mở toang ra, như thể có ai đã xâm nhập vào phòng. Sau khi clip lan truyền,
Cộng đồng mạng chia thành hai luồng trái chiều. Một bên tin rằng đây là bằng chứng thật về linh hồn, bên còn lại cho rằng video đã bị can thiệp kỹ xảo. Một người dùng tên House Review bình luận: "Tôi làm kỹ xảo 10 năm rồi, nhưng ánh sáng âm thanh trong đoạn đó không thể là làm giả được, nó khớp một cách trơn tru." Tài khoản Kelly M, hàng xóm của gia đình xác nhận: "Tối đó, tôi nghe tiếng chuông gió ngoài hiên kêu liên tục, dù trời không có gió. Sáng ra mẹ thằng bé nói camera tự bật, tôi xem mà nổi da gà." Một người tự nhận là bạn của gia đình còn chia sẻ thêm rằng từ sau khi ông qua đời, thi thoảng camera trong nhà vẫn bật lên lúc 1 giờ sáng, ghi hình vài giây rồi tắt. Không ai cài đặt giờ, và file video luôn bị đặt tên theo cùng một mẫu. Một người khác viết: "Khi Ellie được nhắc lên, bạn có để ý thấy đôi tay của cậu ấy dang rộng, một cử chỉ của đứa bé muốn được ai bế, phải chăng đứa bé đã thấy một người thân nào đó?" Các chuyên gia từ Đại học Oregon cho rằng hiện tượng nhấc bổng có thể liên quan đến hiệu ứng chuyển động của camera hồng ngoại. Khi camera ghi hình ở chế độ Night Vision, việc thay đổi độ tương phản nhanh do chuyển động nhỏ hoặc ánh sáng từ thiết bị điện tử có thể khiến hình ảnh bị kéo dài, tạo ảo giác vật thể lơ lửng. Một nhà vật lý khác, giáo sư Daniel H. phân tích: "Có thể camera ghi lại sự phản xạ ánh sáng từ bụi hoặc hơi ẩm, chung với khoảnh khắc đứa bé thay đổi tư thế, khiến hình ảnh bị tách lớp. Với cảm biến CMOS, điều này không hiếm." Dù vậy, nhiều chuyên gia vẫn bối rối trước chi tiết bóng sáng phản chiếu trên tường bởi camera không thể tạo phản xạ nếu không có nguồn phát thực. Ngoài ra, âm thanh nền hoàn toàn ổn định, không có dấu hiệu bị chỉnh sửa, và giai đoạn bé lơ lửng không có tiếng động va chạm nào. Một kỹ sư hình ảnh bình luận: "Tôi từng phân tích hàng trăm video giả, nhưng đây là trường hợp khó nhất. Có thứ gì đó di chuyển cùng đứa bé không phải người, không phải vật. Chúng ta chưa có công nghệ giải thích hiện tượng đó." Theo quan niệm phương Đông lẫn phương Tây, linh hồn người thân thường quay lại trong năm đầu sau khi mất, nhất là khi giữa hai bên có sợi dây tình cảm mạnh mẽ. Những người từng nghiên cứu về cận tử học cho rằng linh hồn mang năng lượng đủ để ảnh hưởng nhẹ đến vật chất như làm lay rèm, chạm vào ánh sáng hay thậm chí nâng vật thể nhẹ. Câu chuyện về ông nội Ellie khiến nhiều người tin rằng đó không phải hiện tượng siêu nhiên hắc ám, mà là hành động bảo vệ của người thân đã khuất. Ở giây thứ 1 giờ 8 phút 20 giây, khi bóng sáng bao lấy đứa bé đứng lên cũi mà không bị ngã một lúc, tay dang rộng như muốn ai đó bế. Một nhà tâm linh Mỹ, bà Veronica Land, nói trong buổi phỏng vấn: "Không phải mọi linh hồn đều đáng sợ. Có những linh hồn quay lại chỉ để hoàn thành lời hứa bảo vệ người họ yêu." Gia đình Ellie sau đó đã làm một lễ tưởng niệm nhỏ, đặt tấm ảnh ông trên kệ trong phòng cậu bé. Kể từ hôm đó, camera không bao giờ tự bật nữa. Đến nay, đoạn clip ấy vẫn là một trong những bí ẩn chưa có lời giải rõ ràng. Giữa hàng triệu khung hình vô cảm mà công nghệ ghi lại mỗi ngày, có lẽ chỉ những khoảnh khắc như thế mới khiến ta dừng lại và tự hỏi phải chăng có những điều vượt ngoài lý trí, nhưng lại gần với trái tim hơn ta tưởng. Ellie vẫn ngủ ngon mỗi đêm, và đôi khi người mẹ vẫn nói rằng cô nghe thấy tiếng hát ru trầm ấm vang lên từ xa, bài hát mà chỉ có cha cô từng hát. Có thể, đâu đó, giữa hai thế giới, tình yêu của người ông vẫn đang quanh quẩn bên giường, bảo vệ cháu trai mình như lời hứa cuối cùng. Nếu bạn tin rằng tình thân có thể vượt qua cả ranh giới giữa sự sống và cái chết, hãy để lại bình luận bên dưới. Và đừng quên đăng ký kênh để xem chọn video gốc cùng những phân tích tiếp theo, nơi chúng tôi sẽ hé lộ khung hình mà ai từng xem cũng phải lạnh sống lưng.